bạn không có nghe được một cái gì khác trong lòng của bạn ngoài bạn đã cảm thấy đủ trên cuộc đời này chưa? Chị ơi, làm sao để kiểm tra giá trị đạo đức của thầy mình đó chị? Em may mắn được mentor, em chọn lúc start up được 4 năm rồi, doanh nghiệp của em cũng lớn dần lên. Em cảm thấy thầy em hơi chạy theo tiền mà thôi, đôi lúc quên đi giá trị đạo đức. Từ đầu thầy nói, em có nên nhắc thầy không hay em chọn rời đi? Rời đi thôi em, chị là chị chọn rời đi, hồi xưa chị cũng vậy mà. Chúng ta quay trở lại với cái chuyện mà kiến thức này nè. Kéo ghé sát vô, tưởng tượng đây là cái khoảng thời gian từ A đến B, thầy em đi được rồi. Đây là của thầy em nha, thầy em đi được rồi từ A đến B, thì đây là em A đến B mà em muốn đi. Có thể em chưa có đi được hết. Thôi hôm nay chúng ta tưởng tượng thầy em là chị Nhi đi, còn em là cái màu đỏ đi. Đầu tiên em vô kênh của chị Nhi, em biết được một chút về chị Nhi qua YouTube. Xong em vô Nhi Lê Tim, em biết thêm một chút chị Nhi nữa qua cái ở trong Nhi Lê Tim. Cái sao em ở trong Nhi Lê Tim em học xong rồi em cảm thấy em hứng thú làm leadership rồi hỉ, cái em muốn tìm hiểu làm sao để em làm doanh nhân, được chưa? Cái sau em mới nói ok chị Nhi, giờ em muốn học thêm về hay không get total well này nọ. Cái em được gặp chị Nhi một cái em bắt đầu nói chuyện thêm một chút, cái em biết thêm chị Nhi một chút xíu nữa. Rồi cái hình lúc nãy á, tụi em cứ hình dung ra là em đi vô một chút, em lại học thêm một chút về chị, em lại biết thêm một chút về chị, thì nó đến một cái quãng đường là em nói là ok em biết được chị Nhi được một nửa đường so với em biết chị Nhi trọn vẹn rồi á. Thì cái phần trống còn lại á, đó là khi em bắt đầu kiểm tra cái giá trị đạo đức của họ, em bắt đầu hiểu được là hình như cái người này tới cái khúc này mình cảm thấy nó khượng là mình hết thấy là mình với họ tương thích rồi. Okay, thì chị cũng như vậy. Hồi xưa khi mà chị mới bắt đầu sự nghiệp trên cái con đường của chị thì chị cũng chỉ tự như tụi em thôi, chị chỉ tập trung vô tiền thôi. Đến cái lúc chị nhận ra là tiền không phải là tất cả, khi mà mình đạt được rồi thì mình lại quay lại mình muốn giúp người khác, và cái này đúng với tất cả mọi người. Em phải vượt qua cái tầng basic, cái tầng tầm thường của em để cho em lên cái tầng kế tiếp, cái tháp mà chị dạy cho tụi em về cái tháp nhu cầu á, nó đúng như vậy. Chị cũng như vậy thôi, chị cũng không phải là người gì mà khác với tụi em. Thì đây là cái lúc em phải tự tin vô trực giác của em để em chọn là mình muốn tiếp tục giống với cái con đường mà mình biết về thầy, tức là mình muốn copy lại, mình muốn học lại tiếp cái phần này á, hay là mình muốn dừng để cho mình đi tìm cái người kế tiếp. Đây là cái khúc ngay bây giờ là cái ranh giới giữa em phải nhận thức được là ok mình đã biết chừng này về chị Nhi rồi, mình có muốn đi tới cái điểm B giống như chị Nhi hay không, hay là thôi mình tới đây là được rồi. Thì cũng tương tự như vậy với cái người thầy kia của em. Nếu như em đã đi vô đây em biết họ một chút này em biết mỗi ngày thêm một chút, đúng không? Thì cái nhận thức của tụi em tăng lên khi em gần với cái người đó nhiều hơn. Thì cái kế tiếp là nếu như em tới đây em cảm thấy nó mắc kẹt rồi á, tại sao em vẫn tiếp tục ở với cái người thầy đó? Tại vì nó mất thời gian chắc luôn. Chị đã nói là chị đi học rất là nhiều thầy, mà đến một có thể trường hợp mà chị không đủ tài chính để chị học người đó nữa, ví dụ như họ tính cả 100.000 đô một tháng, chị làm gì có tiền để học, đúng không? Thì chị dừng, bởi vì cái tiền đó nó quá cái mức của chị. Nhưng mà đừng có lo, có người trả được những cái đó nghe tụi em. Có những người ta cực kỳ giàu, người ta trả nổi, thì chị phải dừng, chị phải đi kiếm cái người khác học, hoặc là chị phải học bằng một con đường khác, hoặc là chị tìm thầy ở cái khu vực khác, ví dụ như vậy. Hoặc là trường hợp thứ hai, khi mà chị đủ tiền để học nhưng mà chị học đến một cái lúc có tiền không phải là vấn đề của chị nữa, mà là cái giá trị đạo đức của họ, thì chị cũng sẽ out, tức là chị cũng sẽ dừng. Tại vì chị cảm thấy là chị không có cùng năng lượng ở với nhau, nó rất là bực bội khó chịu á. Cho nên em nói thầy của em có thể giúp em được tới đây. Giờ chị nói ví dụ thầy em giúp em mở doanh nghiệp được tới đây, sau khi em mở doanh nghiệp rồi em kiếm được tiền rồi, ok, em muốn trả ơn lại cho thầy, đó là chuyện bình thường. Chuyện mình học ra xong mình biết ơn thầy mình là chuyện bình thường. Chị cũng vậy thôi, ok. Cái mà chị muốn hỏi lại đó là em có cảm thấy em ở với, giống như hẹn hò yêu đương vậy, em có muốn ở với cái người này tiếp trong cái hành trình đi lên này tiếp không? Nhi ơi, làm sao biết đủ là đủ của anh Hưng Lê? Em đã làm như thế nào để tự trả lời được câu này cho riêng mình? Ví dụ bao nhiêu tiền là đủ, bao nhiêu con là đủ, bao nhiêu công việc là đủ? Làm sao để vừa đủ, không quá tham trong mọi việc? Thực ra tất cả chúng ta đã đủ rồi.
Nhi nghĩ cái best là các bạn đừng có coi social media nhiều quá, hay các bạn đừng có so sánh bản thân mình với những cái người ngoài nhiều quá, rồi các bạn cảm thấy áp lực về cái chuyện là hình như mình chưa đủ. Nhi nhớ một cái câu của một cái nhà thơ, nhà văn nổi tiếng mà ổng đi du lịch thế giới để ổng viết tiểu thuyết, và viết văn, viết thơ về nghệ thuật á. Ổng đi hết 200 mấy đất nước trên toàn thế giới luôn các bạn, quên mất cái tên ổng rồi. Nhi kiếm được ổng, Nhi cho các bạn biết tên lại. Nhi nhớ Nhi đọc cái cuốn sách của ổng, thì ổng mới tâm sự ở cái dòng cuối đó là cả cuộc đời tôi đi vòng quanh thế giới để nhìn những cái bình minh, những cái hoàng hôn, những cái giọt nắng, giọt sương ở những cái lá, cái cây, ở tất cả những cái quốc gia trên thế giới. Nhưng mà tôi quên mất một nơi, đó là trước cửa nhà tôi bình minh cũng lên và hoàng hôn cũng xuống, và cái lá đó nó cũng đọng sương. Và đôi khi cái vẻ đẹp đủ đầy nhất chính là cái vẻ đẹp ngay trước mắt mình mà đôi khi mình không trân trọng. Và cái câu đó nó đâm Nhi rất là sâu, bởi vì Nhi hiểu được là nhiều khi mình cứ đi tìm nhiều hơn, nhưng mà đôi khi cái sự đủ đầy nó lại ngay trước cửa nhà mình. Okay? Mình cảm thấy đủ thì nó đủ. Nhi kể cho bạn nghe, khi mà bạn biết là khi bạn đi vô phòng mổ, tháng trước Nhi mổ, thì cái bạn vô phòng mổ thì cái quy trình nó là gì? Bác sĩ cho bạn ký cái giấy nhập viện, bác sĩ cho bạn ký cái giấy cam kết là lỡ bạn chết trên bồn mổ thì không ai chịu trách nhiệm. Ví dụ vậy chắc chắn là không chết rồi, nhưng mà khi bạn ký những cái tờ giấy đó trước cái khi mà bạn bị đâm kim đâm chọt đồ vô người đó, nó rất là kinh khủng. Đó, xong bạn bước vô một cái phòng, người ta cho bạn một cái lock, một cái ổ khóa, rồi bạn mở cái thùng đó ra, rồi bạn bỏ hết áo quần đồ đạc điện thoại của bạn vô. Thì Nhi nhớ là Nhi bước vô cái phòng mà để chuẩn bị nhập viện, lên bàn mổ á, có 3 người trong cái nhà. Okay. Một cái bạn đó rất là trẻ, bạn nam thanh niên, Nhi đoán chắc cỡ 20 à, tướng tá, cao, đẹp trai, 6 múi. Một cái cô đó lúc trước khi cổ vô là ngọc trai, là đá quý, là giày, là nhẫn kim cương bự bự. Tại vì bạn đi vô cái khu mà người có tiền mà họ mặc đồ kinh hoàng lắm, giống như hoàng hậu vậy đó. Và một cái chú đó, một cái chú đó, chị đoán cái cỡ năm mấy à, nhưng mà rất là già rồi, phải ngồi xe lăn vô. Và tất cả tụi chị lúc đi vô ai cũng mặc đồ khác nhau, nhưng bước đi ra từ cái khu locker là cái khu thay đồ đó, chỉ mặc đúng một cái miếng đồ mà trên bàn mổ. Chị nghĩ y tá với bác sĩ biết chị nói cái gì mà mặc phía trước này, xong em cột dây phía sau thôi để cho bác sĩ dễ mở phía sau, rồi bắt đầu lột đồ rồi em ra khi mà mổ. Và khi em mặc cái đó xong rồi họ bắt em vô cái giường của em, có cái số chỉ định là bác sĩ nào chuẩn bị mổ em, mấy giờ mổ em, và em nằm đó. Họ đưa cho em cái mền đắp, cái em nhìn lên trên trần nhà, và bốn đứa tụi chị nằm cách nhau vậy đó, mỗi người mổ một cái khác nhau, nhưng mà khi vô nhập viện thì vô chung một khu. Và như nhìn lên trần nhà trong 30 phút đó để Nhi đợi bác sĩ, có rất là nhiều thứ chạy trong đầu của Nhi hỏi là biết đủ là bao nhiêu là đủ. Tại vì tại ngay cái giây phút này mình ước mình được ôm con mình ước mình được thấy tim của mình ước mình được thấy thầy của mình ước mình được gặp những cái người mà mình yêu thương nhất. Mặc dù nó không có tới mức là bạn sắp chết, nhưng mà 30 phút đó nó cho Nhi reflect rất là nhiều là đủ là cái gì. Bởi vì lúc đó bạn không có điện thoại để bấm, bạn không có tivi để coi, bạn chỉ có một cái nhạc nhẹ nhẹ ở trong bệnh viện. Ok, và bạn chỉ nghe tiếng y tá nói chuyện, bạn chỉ nghe tiếng y tá nói với người kế bên là tôi chuẩn bị đâm kim vô mạch máu cho bạn, để lỡ nhưng mà bạn bị cái gì trong quá trình mổ thì bác sĩ có thể chích cho bạn ngay lập tức, rồi đâm vô mạch máu đây, rồi họ kiểm tra huyết áp của bạn. Thì bạn nghe được những cái tiếng đó thôi, nhưng mà bạn không có nghe được một cái gì khác trong lòng của bạn, ngoài bạn đã cảm thấy đủ trên cuộc đời này chưa. Bạn chọn cái gì là đủ với bạn. Nhi không trả lời được câu hỏi này cho Hưng, Nhi có thể trả lời câu hỏi này được cho Nhi, tức là Nhi đủ. Lúc Nhi bước ra khỏi phòng mổ, tỉnh lại với y tá kêu mình dậy, rồi y tá đưa đồ cho mình mặc, rồi y tá mới cho mình ăn. Tại vì trước khi mổ bạn không có được ăn, tức là Nhi không được ăn 2 ngày, Nhi chỉ uống nước làm sạch ruột. Tại bác sĩ sợ trong quá trình mổ hình như mình chết bởi vì trào ruột hay sao á, tức là bụng mình phải rất là sạch khi mình mổ. Thì khi mà bạn đã không được ăn rồi, bạn rất là mệt, rồi họ chích cả tỷ thứ vô người bạn nữa, rất là kiểu như là cái cơ thể của bạn khi nó yếu xuống á, bạn sẽ cảm xúc của bạn lên nhiều hơn. Có những nghĩ mọi người nên trải qua cái đó để mà bạn biết như thế nào là đủ. Bạn biết như thế nào là đủ. Vậy thì tiếp tục sống như vậy đi em.
Chị chưa thấy một ai trên cuộc đời này mà họ sắp chết mà họ nói là trời ơi tôi tự hào quá bởi vì tôi kiếm được mấy tỷ đô hết á. Họ chỉ nói là tôi tự hào bởi vì con cái của tôi yêu thương tôi, gia đình của tôi kế bên tôi, bạn bè của tôi đến giờ vẫn trung thành với tôi, hay là cho nên là tiếp tục sống như vậy đi. Chị như cái câu cũ của chị là vậy, chị luôn nghĩ là mọi người nên sống với cái cách mà họ chọn, bởi vì tất cả mọi sự chọn lựa đều có một cái giá phải trả và đôi khi em phải để cho họ tự trải qua. Yeah. Đừng có quên là like, share và subscribe cái kênh của Nhi nếu các bạn coi hết video của Nhi và thích những cái điều Nhi đang làm, tiếp tục lan tỏa cho những người khác. Và những các bạn mà muốn học nhiều hơn những cái kiến thức của Nhi song song với cái này, ok, đường link ở dưới mô tả, được chưa? Kết nối với nhau, học với nhau để nhận được nhau nhiều hơn cái cơ hội để mà bạn thay đổi bản thân của bạn, được chưa? Nhi sẽ gặp lại bạn trong những cái livestream kế tiếp. Bye bye.